tâm sân hận. Sân là thuốc độc hại người, sân là lửa bỏng đốt người hận sân. Hận sân thì phải bỏ dần, nếu không tai họa khổ thân tháng ngày. Vì lòng tự ái xưa nay, nghĩ rằng người đó trước này hại ta, cho nên sân hận sinh ra, nghĩ rằng hiện tại người ta hại mình. Cũng làm sân hận phát sinh, nghĩ rằng họ sẽ hại mình tương lai. Đó là những cớ không sai, khiến cho sân hận càng dài thêm ra. Nghĩ rằng họ đã và đang sẽ làm hại đến họ hàng của ta. Cũng là nguyên cớ sinh ra oán thù sân hận mà ta khó lường. Những người ta chẳng mến thương, họ làm lợi ích ta thường hận sân. Đó đều là những nguyên nhân làm cho sân hận lớn dần trong ta. Đổi thay suy nghĩ thì là người này lợi ích cho ta thật nhiều, đã đang hoặc sẽ làm điều lợi mình nên họ đáng yêu lắm mà. Hoặc không lợi ích cho ta, nhưng làm lợi ích người mà ta thương. Hoặc trong sinh tử nhiều đường, bà con quyến thuộc người thương với mình, thì lòng từ ái phát sinh, xua tan sân hận trong mình từ lâu. Xưa nay thù hận thâm sâu là do mình nghĩ xấu về người ta. Tình thương mở rộng bao la là do suy nghĩ người ta tốt lành. Tìm ra nguyên cớ phát sanh, hận sân dứt bỏ, thiện lành khởi lên. Tâm tật đố. Tật là ghen tị với người ta, thấy người lợi ích tật sinh ra. Ghen tị thành công nơi người khác, gọi là tật đố ở trong ta. Vì tật cho nên khởi hận sân, lợi ích người ta muốn cướp dần. Phá hoại thành công nơi người khác, vì lòng ghen tị ở trong ta. Tật đố gây nên họa đấu tranh, bon chen tranh chấp với giật giành. Kẻ thắng người thua đều khốn khổ, vì lòng sân hận chẳng ngừng sanh. Người biết tu tâm thì hết khổ, vì lòng hoan hỷ chẳng cạnh tranh. Vui với thành công nơi người khác là nguồn hạnh phúc của quần sanh. Khi thấy người ta có lợi danh, chớ nên tật đổ chớ tranh giành. Tu tâm hoan hỷ nơi người khác là sống an vui sống thiện lành. Tu tâm hoan hỷ không tật đố là đem lợi ích đến quần sanh. Tâm sang lận. Lận là bọn sẻn với sang tham, gìn giữ bo bo chẳng biết nhàm, chẳng muốn đem cho người khác hưởng, vì lòng bọn sẻn tánh sang tham. Lận là sợ hãi phải cho ra, gìn giữ cho mình thật thiết tha. Nếu có ai xin thì bực bội, chẳng muốn cho người được như ta. Lận chỉ muốn vào chẳng muốn ra, giữ gìn mọi thứ chẳng lìa xa. Chỉ sợ có người nào đến hỏi, thì lòng bực bội phải cho ra. Lận là che giấu cái của ta, lo lắng bất an cứ manh nha. Sân lận sang tham luôn dấy khởi, vì lòng bỏn sẻn với sang tà. Mở lòng bố thí phát ban ra, chia sẻ mong người cũng như ta. Bỏn sẻn sang tham thì sẽ đoạn,
giải trừ sân lận ấy lìa xa. Tâm trạo hối. Hối là hối tiếc việc đã qua, lỗi lầm gì đó đã gây ra, đáng làm gì đó nhưng do dự, để cho cơ hội ấy lìa xa. Hối hận cho nên dạ buồn rầu, tâm tình cứ để ở đâu đâu, khiến cho hiện tại này thêm chán, lợi ích gì đâu dạ hối sầu. Hối hận sinh ra phiền não chướng, khiến cho sinh tử kéo dài lâu. Hối hận sinh lên lúc lâm chung, thái sinh đọa xứ khổ vô cùng. Muốn tâm bình thản không hối hận, tự mình rộng mở đức bao dung, sám hối lỗi lầm xưa đã tạo, như người phá vỡ cái nhọt ung. Buông xả nỗi lòng vương vấn nọ, thì tâm thư thái sống ung dung. Đoạn tâm hối hận không lầm lỗi, thì tâm hoan hỷ sẽ sinh cùng. Muốn không trạo hối thì sám hối, tu tâm định tịnh chẳng lao lung. Vì không trạo hối không dao động, trí tuệ viên dung sẽ khởi cùng.